cá biết biển hình, sự thật kỳ diệu dưới biển khơi. Bạn có biết rằng dưới lòng đại dương sâu thẳm, có những loài cá sở hữu khả năng biến đổi giới tính một cách kỳ diệu không? Bạn đã bao giờ nghe đến loài cá có thể tự thay đổi giới tính của mình chưa? Đây không phải là một câu chuyện khoa học viễn tưởng, mà là một hiện tượng có thật trong thế giới tự nhiên. Nghe có vẻ như một câu chuyện cổ tích, nhưng đây lại là sự thật kỳ diệu trong thế giới đại dương bao la. Những loài cá này có thể thay đổi giới tính của mình để thích nghi với môi trường sống và đảm bảo sự sinh tồn của loài. Có những loài cá ban đầu là con cái, nhưng sau đó lại có thể chuyển thành con đực và ngược lại. Quá trình này không chỉ là một sự thay đổi về hình thức mà còn liên quan đến sự thay đổi về chức năng sinh sản. Hiện tượng kỳ lạ này đã thu hút sự chú ý của rất nhiều nhà khoa học và những người yêu thích thế giới tự nhiên. Các nhà nghiên cứu đã dành nhiều năm để tìm hiểu và giải mã cơ chế đằng sau sự thay đổi giới tính này. Hãy cùng tôi, Trần Thành, khám phá bí mật về loài cá tư thay đổi giới tính, một hành trình đầy bất ngờ và thú vị đang chờ đón chúng ta. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về các loài cá đặc biệt này, từ những loài cá nhỏ bé sống trong rắn san hô đến những loài cá lớn hơn sống ở vùng biển sâu. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu lý do tại sao chúng lại có khả năng đặc biệt này, cơ chế nào chi phối sự thay đổi kỳ diệu ấy, và lợi ích của nó đối với sự sinh tồn của chúng. Khả năng thay đổi giới tính giúp chúng duy trì sự cân bằng trong quần thể và tăng cơ hội sinh sản. Hành trình khám phá đại dương bao la và những điều kỳ thú trong thế giới tự nhiên đang chờ đón chúng ta. Chúng ta sẽ lấn sâu vào lòng biển, khám phá những rắn san hô đầy màu sắc và gặp gỡ những loài cá có khả năng biến đổi giới tính. Hãy cùng nhau lân xuống và chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ diệu của đại dương nào. Chúng ta sẽ không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của các loài cá mà còn hiểu thêm về sự đa dạng và phong phú của hệ sinh thái biển. Trong thế giới động vật, việc thay đổi giới tính không phải là hiếm gặp. Điều này có thể xảy ra ở nhiều loài khác nhau, từ côn trùng, bò sát đến các loài động vật có vú. Tuy nhiên, hiện tượng này đặc biệt phổ biến và đáng chú ý ở các loài cá. Ở các loài cá, việc thay đổi giới tính không chỉ là một hiện tượng sinh học thú vị mà còn là một chiến lược sinh tồn quan trọng. Cá có thể thay đổi giới tính để thích nghi với môi trường sống và tối ưu hóa khả năng sinh sản của mình. Ước tính có đến hơn 500 loài cá có khả năng chuyển đổi giới tính trong suốt vòng đời của mình. Điều này có nghĩa là chúng có thể bắt đầu cuộc sống dưới dạng một giới tính và sau đó chuyển đổi sang giới tính khác khi cần thiết. Vậy tại sao chúng lại có khả năng đặc biệt này? Câu trả lời nằm ở chính cấu trúc cơ thể và khả năng thích nghi với môi trường sống của chúng. Cá có một hệ thống sinh sản linh hoạt, cho phép chúng thay đổi giới tính khi điều kiện môi trường thay đổi. Cấu trúc cơ thể của cá cho phép chúng thay đổi giới tính một cách dễ dàng. Hệ thống sinh sản của chúng có thể điều chỉnh để sản xuất chung hoặc tinh trùng tùy thuộc vào nhu cầu của quần thể và điều kiện môi trường. Khác với động vật trên cạn, cá sống trong môi trường nước, nơi điều kiện sống có thể thay đổi một cách chóng mặt. Nhiệt độ nước, độ mặn, ánh sáng và nguồn thức ăn đều có thể biến đổi nhanh chóng, đòi hỏi cá phải có khả năng thích nghi cao. Nhiệt độ, độ mặn, ánh sáng, nguồn thức ăn hay thậm chí là số lượng cá thể trong đàn đều có thể ảnh hưởng đến giới tính của chúng. Khi môi trường thay đổi, cá có thể thay đổi giới tính để đảm bảo rằng chúng có thể sinh sản hiệu quả nhất. Sự thay đổi giới tính cho phép cá thích nghi tốt hơn với môi trường sống, tăng khả năng sinh sản và tồn tại của loài. Điều này đặc biệt quan trọng trong các môi trường khắc nghiệt, nơi mà sự linh hoạt có thể quyết định sự sống còn. Hãy cùng tôi tìm hiểu kỹ hơn về những yếu tố nào đã tác động đến sự thay đổi giới tính ở cá nhé. Chúng ta sẽ khám phá cách mà các yếu tố môi trường như nhiệt độ, ánh sáng và nguồn thức ăn ảnh hưởng đến quá trình này, cũng như những lợi ích mà sự thay đổi giới tính mang lại cho các loài cá. Môi trường sống đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc quyết định giới tính của một số loài cá. Điều này có nghĩa là các yếu tố như nhiệt độ nước, mật độ cá thể và các điều kiện môi trường khác có thể ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển và thay đổi giới tính của chúng. Khi điều kiện môi trường thay đổi, chúng có thể tự điều chỉnh giới tính của mình để thích nghi và tồn tại. Đây là một cơ chế sinh học phức tạp nhưng vô cùng hiệu quả, giúp các loài cá duy trì sự cân bằng trong hệ sinh thái của mình. Ví dụ, khi mật độ cá thể trong một khu vực quá dày đặc, một số loài cá sẽ tự động chuyển đổi giới tính để duy trì tỷ lệ đứt cái cân bằng, đảm bảo khả năng sinh sản của cả đàn. Điều này giúp ngăn chặn sự cạnh tranh quá mức giữa các cá thể cùng giới và tối ưu hóa cơ hội sinh sản. Nhiệt độ nước cũng là một yếu tố ảnh hưởng đến giới tính của cá. Khi nhiệt độ nước thay đổi, nó có thể kích hoạt các phản ứng sinh học trong cơ thể cá, dẫn đến sự thay đổi giới tính. Một số loài cá sống ở vùng nước ấm có xu hướng chuyển đổi giới tính từ cái sang đức khi nhiệt độ nước tăng cao.
Điều này có thể là do sự thay đổi trong mức độ hormone, ảnh hưởng đến quá trình phát triển giới tính. Ngược lại, một số loài cá khác lại chuyển đổi giới tính từ đực sang cái khi nhiệt độ nước giảm xuống. Sự thay đổi này giúp chúng thích nghi với môi trường sống mới và duy trì sự cân bằng trong quần thể. Ngoài ra, nguồn thức ăn, ánh sáng và các yếu tố môi trường khác cũng có thể tác động đến quá trình thay đổi giới tính ở cá. Ví dụ, sự thay đổi trong nguồn thức ăn có thể ảnh hưởng đến mức độ dinh dưỡng và hormone, từ đó dẫn đến sự thay đổi giới tính. Sự thay đổi giới tính linh hoạt cho phép cá thích nghi với những biến động của môi trường, đảm bảo sự sinh tồn của loài trong thế giới đại dương đầy khắc nghiệt. Điều này không chỉ giúp chúng tồn tại, mà còn duy trì sự đa dạng sinh học và cân bằng sinh thái trong môi trường biển. Khả năng thay đổi giới tính của cá là một minh chứng cho sự kỳ diệu của tự nhiên. Nó cho thấy rằng các loài sinh vật có thể phát triển những cơ chế phức tạp để đối phó với những thách thức của môi trường sống. Điều này cũng mở ra nhiều hướng nghiên cứu mới về sinh học và sinh thái học, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cách các loài sinh vật thích nghi và tiến hóa. Trong tương lai, việc nghiên cứu về sự thay đổi giới tính ở cá có thể cung cấp những thông tin quý giá cho việc bảo tồn và quản lý các loài cá, đặc biệt là trong bối cảnh biến đổi khí hậu và sự suy giảm môi trường sống. Hiểu rõ hơn về cách các loài cá thích nghi với môi trường sẽ giúp chúng ta bảo vệ và duy trì sự đa dạng sinh học của đại dương. Loài cá thia, hay còn được biết đến với cái tên cá hề, là một ví dụ điển hình cho hiện tượng thay đổi giới tính ở cá. Loài cá này sống theo đàn, trong đó chỉ có một con cái duy nhất là con cái đầu đàn, có kích thước lớn nhất và giữ vai trò thống trị. Điều đặc biệt là tất cả cá hề khi sinh ra đều là con đực. Khi con cái đầu đàn chết đi, con đực lớn nhất và khỏe mạnh nhất trong đàn sẽ tự động chuyển đổi giới tính thành con cái, tiếp quản vị trí đầu đàn và duy trì nòi giống. Sự thay đổi giới tính ở cá hề là một minh chứng cho thấy tình yêu và quyền lực luôn sống hành trong thế giới tự nhiên. Section 5. Cá mú, ông vua hầu cung dưới đáy biển. Cá mú là một loài cá khác cũng có khả năng thay đổi giới tính. Tuy nhiên, khác với cá hề, cá mú lại chuyển đổi giới tính từ cái sang đực. Cá mú sống đơn độc và thường chiếm giữ một vùng lãnh thổ riêng. Khi còn nhỏ, cá mú thường là con cái. Khi lớn lên, một số con cái sẽ tự động chuyển đổi giới tính thành con đực, trở nên to lớn và hung dữ hơn để bảo vệ lãnh thổ và thu hút con cái đến giao phối. Sự thay đổi giới tính ở cá mú là một chiến lược sinh tồn hiệu quả, giúp chúng thích nghi với lối sống đơn độc và cạnh tranh khốc liệt dưới đáy biển sâu. Section 6. Cá nhuộm màu, nghệ sĩ chuyển giới của đại dương. Cá nhuộm màu, hay còn gọi là cá hoàng đế, là một loài cá có khả năng thay đổi giới tính vô cùng đặc biệt. Loài cá này có thể chuyển đổi giới tính qua lại giữa con đực và con cái nhiều lần trong đời. Cá nhuộm màu sống theo đàn, trong đó con đực có màu sắc sặc sỡ hơn con cái. Khi một con đực trong đàn chết đi, con cái lớn nhất và khỏe mạnh nhất sẽ tự động chuyển đổi giới tính thành con đực, thay thế vị trí của con đực đã mất và tiếp tục duy trì nòi giống. Sự thay đổi giới tính linh hoạt ở cá nhuộm màu cho thấy khả năng thích nghi tuyệt vời của loài cá này với môi trường sống luôn thay đổi. Section 7. Cân bằng giới tính, chiến lược sinh tồn thông minh. Sự thay đổi giới tính là một chiến lược sinh tồn thông minh của nhiều loài cá. Bằng cách điều chỉnh tỷ lệ giới tính trong quần thể, chúng có thể tối ưu hóa khả năng sinh sản và tồn tại của loài. Khi mật độ cá thể trong một khu vực quá dày đặc, việc chuyển đổi giới tính giúp duy trì tỷ lệ đực cái cân bằng, tránh tình trạng cạnh tranh gay gắt trong việc tìm kiếm bạn tình và nguồn thức ăn. Trong một số trường hợp, khi một giới tính gặp bất lợi trong việc sinh tồn, ví dụ như con cái bị đánh bắt quá mức, một số loài cá có thể chuyển đổi giới tính thành con đực để duy trì nòi giống. Sự thay đổi giới tính ở cá là một minh chứng cho sự đa dạng và khả năng thích nghi tuyệt vời của sinh vật trong thế giới tự nhiên. Section 8. Bảo vệ đại dương, bảo vệ những điều kỳ diệu. Hiện tượng cá tu thay đổi giới tính là một minh chứng cho sự đa dạng sinh học phong phú và khả năng thích nghi tuyệt vời của các loài sinh vật trong thế giới tự nhiên. Tuy nhiên, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu và đánh bắt quá mức đang đe dọa nghiêm trọng đến sự tồn tại của nhiều loài cá, trong đó có những loài có khả năng thay đổi giới tính. Việc bảo vệ môi trường biển, giảm thiểu ô nhiễm và khai thác tài nguyên biển một cách bền vững là vô cùng cần thiết để bảo vệ sự đa dạng sinh học và những điều kỳ diệu của đại dương. Section 9. Lôi kết, hành trình kỳ diệu van tiếp diễn.
Hành trình khám phá thế giới đại dương bao la và những bí ẩn về loài cá tư thay đổi giới tính đến đây là kết thúc. Hy vọng rằng những thông tin thú vị mà Trần Thành chia sẻ đã giúp bạn hiểu thêm về thế giới tự nhiên kỳ diệu xung quanh chúng ta. Hãy cùng chung tay bảo vệ đại dương, bảo vệ ngôi nhà chung của muôn loài, để những điều kỳ diệu ấy mãi trường tồn với thời gian.